bạn gái cô chê dương vật của đấy nhỏ quá, là cậu ấy rất là tự ti và chia tay ngay lập tức, và cậu đến khám với chúng tôi với một yêu cầu rất đơn giản là làm nào bác sĩ phải làm cho tôi to hơn, dài hơn. Đồng hành của chúng ta ngày hôm nay thì vẫn là chuyên gia bác sĩ quen thuộc, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Liên, trưởng khoa ngoại thận tiết niệu và nằm học Bệnh viện E Hà Nội, và một vị khách mời quen thuộc không kém là chị Lê Trần. Tôi chỉ cần cái chày này của tôi không cần cái gì khác, thì đấy là một suy nghĩ cực kỳ sai lầm. Tôi nghĩ rằng là chỉ cần to và dài thôi là đủ sướng rồi. Bác sĩ Liên và chị Lê này, nếu mà phái nữ quan tâm tới số đo của vòng 1 thì nam giới cũng quan tâm về cái kích thước của bộ phận sinh dục của mình, bởi câu chuyện này liên quan tới hình thể và các đặc điểm hấp dẫn giới. Hơn cả là họ tin rằng là cái kích thước, cái chiều dài của cậu nhỏ càng dài thì cái điểm chạm tới độ thăng hoa của đối tác càng nhiều, chị em càng sướng. Nhưng mà thực tế là các chị em mình mong gì, liệu cậu bé càng dài thì các chị em mình càng thích? Đó là câu hỏi hôm nay cần bác sĩ Liên và chị Lê giải đáp cho quý vị khán giả hôm nay ạ. Bác sĩ Liên này, trong y học tình dục ấy, mình có cái định nghĩa về cái kích thước của một cậu nhỏ chuẩn không ạ? Trong y học ấy thì thông thường là người ta tính kích thước trung bình ở người trưởng thành cũng như trung bình theo độ tuổi thì gọi là kích thước chuẩn. Ý ở đây là cái kích thước dương vật, cái chiều dài cũng như là cái chu vi của nó lúc bình thường và lúc cương là tính theo độ tuổi. Đấy, ví dụ sau khi đứa bé sinh ra dưới 1 tuổi chẳng hạn thì nó chỉ độ 1 đến 2 phân thôi, 2 cm thôi. Rồi 5 đến 6 tuổi chẳng hạn nó tăng lên theo thời gian, đặc biệt là trong cái tuổi dậy thì chẳng hạn ấy, thì kích thước dương vật ở nam giới nó có thể 6, chiều dài có thể 7 đến 8 cm chẳng hạn. Còn đối với người trưởng thành thì kích thước trung bình ở người Việt Nam chẳng hạn thì nó khoảng tầm 4 đến 11,5 cm về chiều dài. Và qua cái kích thước chuẩn, cái trung bình đấy, như thế thì người ta sẽ so sánh về những người có kích thước dương vật nhỏ và những người có kích thước dương vật nó lớn hơn. Cái kích thước trung bình theo độ tuổi đấy thì người ta làm thôi, chứ còn không có cái nào là chuẩn cả. Thì chuẩn đây là theo độ tuổi, đánh giá mức độ trung bình của cái nhóm tuổi đấy. Nó sẽ tính theo độ tuổi chứ không hẳn có một cái quy chuẩn rằng là lúc quan hệ mày phải đặt là to như này, dài như này thì mới là chuẩn cho một cái cuộc yêu trọn vẹn, đúng không? Chính xác, bởi vì cái kích thước dương vật nó còn liên quan đến chủng tộc, nó cũng còn liên quan đến địa dư, rồi đến khu vực, liên quan đến gen nữa. Chẳng hạn gen người châu Á sẽ khác với gen của người châu Phi và của người châu Âu chẳng hạn. Thông thường kích thước dương vật trung bình ở người châu Phi chẳng hạn thì nó rất là to và nó dài, trong khi người trung bình người châu Á thì nó mức độ vừa phải thôi. Thì đấy là cái mà người ta để so sánh. Thế nhưng mà xin đoán là chắc hẳn là trong quá trình thăm khám của mình ấy, bác sĩ Liên chắc chắn là cũng từng gặp những cái trường hợp mà các mày dâu nhà mình người ta than phiền về cái kích thước của mình ấy nhỉ? Rồi thường than phiền đấy thì không biết là đến cái mức nào ấy. Có rất nhiều bạn trẻ đến khám là vì tại sao chúng ta phải hiểu là đây là một ý. Thông thường khi đứa bé nó đã có ý thức giới tính chẳng hạn, nó rất ngại cho người khác giới hoặc là người cùng giới xem cái cơ quan sinh dục của nó, kể cả bố mẹ nhiều khi nó không cho đâu. Vì nó có thể đây là trong cái tiềm thức là được dạy là phải, đây là cái vùng mà gọi là vùng gây ra sự xấu hổ ở trẻ em. Và chính vì vậy mà càng lúc như lớn lên nó bắt đầu có cái xuất hiện tâm lý tình cảm, tình yêu chẳng hạn, thì nó bắt đầu quan tâm. Đặc biệt với cái giáo dục giới tính bây giờ nó được sớm hơn thì các cháu nó sẽ quan tâm nhiều về sức khỏe giới tính và cái hình thể và cái cơ quan sinh dục, là các cháu cũng có nhiều quan tâm hơn so với cái thế hệ trước. Đấy, chính vì vậy mà khi mà nam giới các bạn hay rủ nhau đi tiểu cùng với nhau chẳng hạn, ngày xưa sau giờ ra chơi chẳng hạn thì các bạn nam này rủ nhau đi tiểu với nhà vệ sinh cùng chẳng hạn, các bạn có thể nhìn nó so sánh giữa bạn này với mình với người khác chẳng hạn, thì bản thân đã có sự so sánh rồi. Nhưng lúc đó là gì, nó chưa xuất hiện cái quan hệ tình dục, chưa có cái gì cả, thì nó không có gì bận tâm nhiều lắm đâu. Nhưng khi mà các bạn đó bắt đầu đến độ tuổi quan hệ tình dục thì bạn sẽ quan tâm sâu hơn, và với thời đại công nghệ internet bây giờ thì các bạn sẽ tìm hiểu về kích thước của dương vật. Đặc biệt nếu như các bạn nào mà có nhiều bạn tình thì bạn cũng sẽ quan tâm rất nhiều về kích thước dương vật. Đặc biệt là gì, có nhiều trường hợp là chính các bạn nữ, các bạn tình đấy so sánh kích thước dương vật của các bạn nam giới này đối với các bạn nam giới khác. Và trong thực hành lâm sàng chúng tôi có rất nhiều câu chuyện nó rất là đáng buồn. Ví dụ có một câu chuyện này là bạn nam thanh niên này, bạn lần đầu tiên bạn quan hệ nhưng mà vì một bạn gái cô chê dương vật của đấy nhỏ quá, là cậu ấy rất là tự ti và chia tay ngay lập tức. Và cậu đến khám với chúng tôi với một yêu cầu rất đơn giản là làm nào bác sĩ phải làm cho tôi to hơn, dài hơn, không tự ti, không xấu hổ với các bạn khác giới. Đấy là cái câu chuyện tôi gặp. Và có rất nhiều các bạn nam giới là gì, thực ra kích thước của bạn rất to, rất tốt rồi, nhưng mà có thể là do cái ảnh của báo chí, của tuyên truyền, của cái chuyện tán chuyện với nhau, vẫn đòi phải làm mình to hơn, dài hơn, đẹp hơn. Mà thông thường thì làm kích thước dài dương vật như vậy thì chúng tôi tư vấn rất là kỹ, và nhiều trường hợp là chúng tôi chỉ cần tư vấn tâm lý cho các bạn hiểu thôi. Cái chuyện này nó cũng trôi qua rất là nhanh. Có nhiều bạn nó bị ám thị cái chuyện về kích thước dương vật đấy, thì thực sự là phải có một quá trình tư vấn rất là nhiều. Còn đương nhiên những cái trường hợp mà kích thước dương vật nó nhỏ, nó ngắn này, chúng tôi có thể chỉ định phẫu thuật để làm tăng kích thước dương vật cho các bạn nam giới đấy. Bác sĩ Liên chia sẻ thì Giang lại nhớ đến một cái khảo sát thì năm 2010 thì có một cái khảo sát về cái sự hài lòng của các anh về kích thước của mình, thì kết quả cho thấy là 44% người ta nói là
tạm hài lòng nhưng mà vẫn muốn to hơn nữa, dài hơn nữa nếu có cơ hội. Số còn lại thì lo lắng rằng là của mình bé quá. Và nghiên cứu của Đại học California của Mỹ thì cũng chỉ ra rằng là 90% đàn ông của Mỹ người ta mong muốn kích thước cổ nhỏ người ta cỡ to hơn. Và những cái nỗi lo âu này của các cánh người dâu thì xuất phát từ cái việc là họ nghĩ rằng đối tác của mình thích kích thước cổ nhỏ người ta cỡ to hơn. Vậy thì chị Lily này, nghe cái tâm tư nguyện vọng cái nhà các anh nhà mình ấy, cũng như chia sẻ những cái câu chuyện từ bác sĩ Liên chia sẻ ấy, thì chị Lily thấy sao? Không biết là các chị em nhà mình thì chia sẻ với chị Lily không biết là có khớp với những cái điều mà các anh nhà mình nghĩ không? Thực ra thì cũng có, nhưng mà cái số đấy không nhiều. Thường thì những người mà người ta quá chú trọng đến cái chuyện cái kích thước ấy, thì đối tác của họ thường là chưa có kỹ năng đầy đủ trong những cái như là dạo đầu, như là cách thủ thỉ tán tỉnh, rồi nâng niu âu yếm các kiểu. Với cả là hiện giờ ấy thì có một bộ phận là bị ảnh hưởng bởi vì là chuyện với phim ấy, thì trong chuyện với trong phim thì kích cỡ của những cái thanh kiếm ánh sáng đấy nó khá là khủng bố. Thế nên là các chị em chưa được hưởng cảm giác ấy thì cứ nghĩ rằng là nếu mà được như thế thì là cảm giác chắc là nó sẽ khác lắm, nó sẽ lên mây nhiều hơn. Nhưng mà thực ra thì không phải là có rất nhiều chị em thích cậu nhỏ càng to càng dài thì là càng tốt đâu, bởi vì là có bằng chứng ấy, có rất nhiều trường hợp tránh chồng thì vợ rất sợ mỗi khi đến ngày lâm trả bài, xong rồi hoạt động lại mạnh quá thì đối tác thủng cùng đồ lại đi cấp cứu, sau rồi cũng thành ám ảnh tâm lý cho người ta. Có những người phụ nữ thì cố gắng chiều chồng, bị đau nhưng mà sợ trốn thì chồng đi ra ngoài, thế là lại cố gắng nghiến răng vào, thế là nó thành một cái đau như kiểu thành mãn tính ấy. Có những người mà chưa sách nhá, thậm chí mới chỉ chồng động vào người mới có động tác cởi quần thôi là đã đau rồi. Cái nỗi đau này nó đã ăn vào tâm lý rồi. Tất nhiên là ở đây cái chuyện giao tiếp và skill của người chồng cũng là cái điều phải xem xét nữa. Vẫn có những người to và dài, thế nhưng mà họ làm đối tác của mình thoải mái thì đương nhiên là lúc đấy thì nó sẽ là mê chữ E kéo dài. Tuy nhiên là cái chuyện mà to quá hay là dài quá ấy, cũng như bác sĩ Liên đã nói ấy, bởi vì là nó sẽ còn phụ thuộc vào chủng tộc nữa. Trong trường hợp mà cối mà nông mà chày nó lại dài quá thì cối nó cũng không chịu được, đúng không? Có những trường hợp là cái đường vào của cô bé dài quá ấy, thì nó sẽ đều có vấn đề cả nếu mà không gặp được người thích hợp. Trong trường hợp mà cái đường vào của cô bé nó ngắn ấy thì cậu bé dài sẽ khiến cho người phụ nữ rất là đau và khó chịu. Thế nên là to và dài quá thì đều có vấn đề nếu mà không gặp được người thích hợp. Tức là trong trường hợp nếu như mà gặp được đối tác mà cái đường vào của họ sâu, dài, người ta gọi là cái giếng sâu ấy, thì lúc đấy to và dài có thể sẽ ok. Thế nhưng trường hợp lại gặp một cái giếng cạn thì lúc đấy to và dài nó lại thành chướng ngại vật, cũng như là trở thành rào chắn giữa hai người rồi. Bởi vì là nghiến răng chịu thì cũng không được, mà nhiều khi nó cũng sẽ gây ra những cái hậu quả nó cũng không hay ho gì. Thực tế thì nữ giới người ta chỉ cần một cậu bé có kích cỡ vừa phải, vừa với họ. Nó sẽ không có một cái quy chuẩn cụ thể nào cả. Thế nhưng mà nó ở cái trạng thái gọi là trung bình hoặc trên trung bình so với cái mức khảo sát một tí. Chứ còn người ta cũng không quá yêu cầu phải to hay là phải dài thì mới chứng tỏ được phong độ hay là như thế nào cả. Bởi vì là có những trường hợp đau các kiểu ấy, nó cũng chẳng sung sướng gì cả. Nói thẳng ra là ấy, người phụ nữ người ta cũng không quá để tâm là anh to hay là anh dài đâu. Người ta không quan tâm rằng của anh to như thế nào, của anh dài như thế nào, mà cái người ta quan tâm chỉ là anh có là khiến người ta sướng hay không thôi. Chứ còn to hay dài nhưng kỹ năng không có, chỉ biết lao vào húc như trâu, không mang lại cảm giác cho người ta, chỉ thấy đau thôi, thì cái việc anh to hay có dao thế hay có dài thế thì nữa nó cũng không có lợi ích, thì cũng không có hiệu quả gì cả. Đấy, nhưng mà đấy là cái chia sẻ của chị Lily. Nhưng mà để nghe hiểu hơn tâm tư của các chị em nhà mình ấy, thì mời bác sĩ Liên và chị Lily cùng nghe một cái chùm phỏng vấn sau đây mà Tầm Thì thu được từ các chị em để xem là họ mong muốn một cậu nhỏ có kích thước như thế nào ạ. Em thì em không quan trọng kích thước đâu, miễn là các kỹ năng khác của anh ấy giỏi là được. Thích một kích thước cậu nhỏ vừa đủ và phù hợp với lại cơ địa của bản thân. Được chọn thì mình sẽ chọn một cái nó vừa phải, nó không quá dài, nó không quá ngắn. Dài hay không quan trọng, anh biết sơ bỏ là được. Có partner là mình đã vui rồi thì mình cũng hoàn hảo như ý muốn của đối phương. Người ta như thế nào thì mình cũng sẽ tìm cách để hai cùng happy, có nhiêu chơi nhiêu. Vâng, có cái phần chia sẻ vừa rồi của các chị em nhà mình thì chắc là các anh nhà mình đã mường tượng rõ hơn về cái tâm tư cũng như là nguyện vọng của các chị em nhà mình về chiều dài hay là kích thước của cậu nhỏ rồi ạ. Nhưng mà bác sĩ Liên này, qua cái tâm tư từ cả hai giới thì chắc là Xanh phải nhờ bác sĩ Liên kết luận một chút. Thực tế thì cái kích thước nó có tác động tới cái việc đặt cực khoái của nửa kia không anh? Thực ra thì chúng ta phải hiểu như cái chìa khóa và cái ổ khóa ấy nó phải vừa khít với nhau thì tất cả đôi bên đều happy hết. Chứ một ông thì khóa thì rất to nhưng mà cái ổ khóa thì bé tí thì nó gây đau, về chính vì nó gây lãnh cảm, thì người ta sợ hãi trong cái chuyện quan hệ. Chúng ta phải hiểu như vậy. Và thứ hai là gì? Bây giờ hôn nhân một vợ một chồng, tâm lý chung như chị em vừa rồi người ta chia sẻ,
Quan trọng nhất là vừa phù hợp với người ta thôi, bởi vì có thể phù hợp với bà vợ nhưng mà không có phù hợp với cô bồ, hoặc ngược lại như vậy. Cái thông thường ấy, cái chuyện kích thước dương vật là to dài ấy, đó là phim ảnh thôi, chứ còn về cái chuyện yêu trong các cái cặp bạn tình gọi là chung thủy ấy, thì thông thường người ta phải phù hợp với nhau. Và theo thời gian ấy, khi chưa sinh con ấy, thì thông thường cái âm đạo của phụ nữ ấy trụ giãn rất là tốt đấy, và làm nam giới người ta đạt cực khoái rất là tốt. Thì khi người ta sinh đẻ nhiều ấy, sinh đẻ ra đường tự nhiên ấy, thì cái âm đạo nó giãn rộng ra, và nhiều trường hợp là sau cái mổ người ta cắt từng sinh môn ấy làm cho cái âm đạo nó rất là rộng. Như khi mà quan hệ như vậy ấy, thì thông thường là gì, cái kích thước cậu nhỏ ấy, ban đầu có thể là to với người phụ nữ, nhưng sau nó lại nhỏ hơn vậy. Và chính vì nam giới nhiều người ta không đạt được nhiều cái khoái cảm như vậy đâu, vì khi cái khoái cảm ở nam giới nó phải phụ thuộc vào cái sự tiếp xúc của cái da, cái niêm mạc quy đầu ấy, nó tiếp xúc vào cái âm đạo của người phụ nữ rất là nhiều, khiến cho người đàn ông người ta đạt được cực khoái. Còn nữ giới thì nó rất nhiều yếu tố, vì kỹ năng tình dục của nam giới, rồi các cái động tác của người nam giới kích thích người phụ nữ, cũng như cảm xúc người phụ nữ. Do đó là gì, khi mà quan hệ ở những cái người mà âm đạo rộng thì cái kích thước, cái độ rộng, chiều rộng, kích thước của dương vật nó cũng là một yếu tố để giúp cho người nữ giới đạt được cực khoái. Bởi vì người nam giới ấy, tại sao bản lĩnh ở đây ấy, không phải là cái chuyện to hay dài, mà những người đàn ông ấy là làm cho người phụ nữ là người ta đạt được khoái, tức là người ta duy trì được cuộc yêu, không bị xuất tinh sớm, không bị rối loạn cương dương ấy. Đấy là cái bản lĩnh ở đàn ông. Còn đương nhiên những cái nam giới mà cái dương vật nó quá nhỏ, quá ngắn chẳng hạn, thì cái chuyện cuộc yêu nó không mỹ mãn. Bởi vì trong cái chuyện quan hệ tình dục ấy, ngoài cái bản năng của con người ra ấy, mang tính chất xã hội ấy, thì nó lại có liên quan đến duy trì nòi giống. Người phụ nữ thì người ta luôn luôn là giống cái, thì người ta luôn muốn chọn giống đực là phải được khỏe mạnh để sinh sản, tạo ra một cái thế hệ sau nó duy trì nòi giống một cách mạnh khỏe. Thì đấy là cái tâm lý chung, bản năng của loài động vật. Nhưng con người thì nó lại mang tính chất yếu tố xã hội về tình cảm. Thì chính vì vậy mà cái chuyện quan hệ tình dục mà kích thước dương vật đấy nó là phụ thuộc vào suy nghĩ, cái sự tiếp nhận cái văn hóa của người nam giới từ cái cộng đồng nó ảnh hưởng tới. Và chính vì vậy để cho người đàn ông người ta không quá chú tâm vào cái kích thước dương vật ấy, thì người phụ nữ với bản tính chung thủy ấy, là người ta cũng tác động rất là lớn. Nếu mà phụ nữ luôn đồng hành với người nam giới và giúp cho người nam giới người ta đã cực khoái và luôn luôn thể hiện cái sự tình yêu mãnh liệt với bạn tình chẳng hạn, thì người nam giới người ta cũng không chú trọng nhiều đối với cái chuyện kích thước của người ta đâu. Còn khi mà người phụ nữ có những cái ánh mắt, những cử chỉ mà ám thị đối với người nam giới là cái kích thước dương vật của mình chưa đủ dài, chưa đủ to chẳng hạn, thì người nam giới người ta sẽ bị ám ảnh về chuyện kích thước. Chính vì vậy mà như câu chuyện tôi chia sẻ với các bạn chẳng hạn, chỉ vì một câu nói thôi mà cậu này cậu không dám yêu một cô nào khác, thì cậu cũng bị ám thị cái chuyện kích thước dương vật. Nhưng đương nhiên khi trong cái quan hệ tình dục với nữ giới chẳng hạn, đặc biệt có oral sex chẳng hạn, cái kích thước dương vật nó cũng là cái hấp dẫn đối với người nữ giới. Đó là về màu sắc, cái màu da của dương vật. Bởi vì tại sao có nhiều trường hợp là nam giới kích thước rất chuẩn, rất to, rất đẹp chẳng hạn, nhưng người nữ giới người ta cực kỳ sợ. Bởi vì khi người nam giới này người ta cắt cái bao quy đầu nó xấu quá thì nhiều khi như một món ăn ấy, chất liệu có ngon đến mấy nhưng mà bày vẽ nó không bắt mắt thì những người ăn người ta thấy thoải mái. Đương nhiên như Jerry nói chẳng hạn, nếu có một người nam giới mà làm, ví dụ có những phẫu thuật làm dương vật nó quá to chẳng hạn, và khi về sử dụng với bạn tình của mình, với người vợ, nó gây ra đau đớn chẳng hạn, thì thực sự đấy là một cái sự ám ảnh, khiến cho người phụ nữ người ta sẽ trở thành sợ hãi khi quan hệ. Các cái bạn mà đã có quan hệ tình dục, có bạn tình chẳng hạn, chúng ta có cái băn khoăn về kích thước của dương vật thì tốt nhất nên gặp chuyên gia về nam học, chuyên khoa nam khoa, và đặc biệt những người kinh nghiệm tình dục như bạn Jerry chẳng hạn để tư vấn ấy, bạn sẽ hiểu hơn, không quá bận tâm nhiều về chuyện này. Còn đương nhiên nếu như các bạn nam giới nào dương vật nó có những cái bất thường về màu sắc, về kích thước, về hình dạng, như cong vẹo dương vật quá thì lên đi gặp những cái chuyên gia nam khoa như chúng tôi tư vấn và phẫu thuật, thì nó sẽ đạt được cái kích thước và hình thể, nó giúp cho là gì, đối tác đạt được cái sự thỏa mãn. Quan trọng nhất ở trong cái cuộc yêu ấy là người phụ nữ người ta đạt khoái cảm, người nam giới người ta không bị xuất tinh sớm, không bị rối loạn cương dương ấy, đấy mới là điều viên mãn. Đương nhiên là kích thước thì nó sẽ không có liên quan quá nhiều đến việc đạt cực khoái của bên kia cả. Thì cũng như chị nói rồi đây, bởi vì là nếu như mà có kích thước có to đến mấy nhưng mà không có kỹ thuật, không có kỹ năng, không biết cách dạo đầu, không biết cách khởi động, không biết cách làm nóng máy các kiểu ấy, thì có to thế to nữa thì cũng chẳng để làm gì cả. Bởi vì càng to thì khi mà không được dạo đầu thì đưa vào nó sẽ càng đau khổ. Thế nên là cái chuyện mà phụ nữ đạt cực khoái nó không liên quan đến cái vấn đề là người đàn ông càng phải to, càng phải dài thì mới dễ đạt cực khoái. Bởi vì cực khoái đây nó có rất là nhiều yếu tố của phụ nữ, rất là nhiều yếu tố để nó hợp thành, chứ không phải là nó chỉ có mỗi cái vấn đề là đưa vào. Nó còn là đưa vào góc nào, đưa vào hướng nào, rồi đưa vào như thế nào, rồi chuyển động của hông ra sao, rồi cách kích thích ở phía trên, phía dưới đồng thời như thế nào. Nó có rất nhiều yếu tố quyết định. Nếu người đàn ông tự tin rằng là tôi chỉ cần cái chày này của tôi không cần cái gì khác, thì đấy là một suy nghĩ cực kỳ sai lầm. Và thực tế thì có rất nhiều anh mang suy nghĩ sai lầm như thế, cứ nghĩ rằng là chỉ cần to và dài thôi là đủ sướng rồi. Ok,
ok anh to anh dài nhưng anh 2 phút thì điều đấy nó cũng không giải quyết vấn đề gì cả, thậm chí là còn hẫng hụt rất nhiều, bởi vì cái khoảng trống anh để lại trong cô ấy khá là lớn. Thế nên là cái chuyện kích thước nó tác động đến việc cực khoái của nửa kia, nó là cái điều mà cần tính chính lại cho cả hai giới cần hiểu. Bởi vì là có những bạn nữ ấy, thì các bạn ý lần đầu thì bạn ý chưa đạt được khoái cảm, lần hai chưa đạt được khoái cảm. Thực tế thì nếu mà chưa bao giờ sex ấy, thì có thể là đến 10 lần ban đầu chúng ta cũng vẫn chưa thể có được cái cảm giác như chúng ta mong muốn. Thế nhưng mà bởi vì là bây giờ cái thông tin nó rất là nhiều, xong rồi rất là nhiều luồng thông tin, thế nên là các bạn ý sẽ đưa ra một cái suy nghĩ lo lắng rằng là liệu có phải là vì của đằng kia bé quá, hay là nhỏ quá, hay là ngắn quá, thế nên là không chạm được vào điểm G, không khiến cho mình có cảm giác được như chị em vẫn đang nói với nhau. Nhưng thực ra đó là không phải, bởi vì là để có khoái cảm được với nhau ấy, nó sẽ không như là trên phim hay là nó không như là trong truyện. Nó không phải là các bạn sẽ có cảm giác lên tiên lâng lâng ngay từ cái lần đầu, đấy là điều không thể, mà nó sẽ cần qua rất là nhiều quá trình để khám phá, để hiểu về cơ thể của nhau, để biết được rằng là đâu là công tắc, đâu là nút bật, đâu là những cái điểm nhạy cảm. Thế nên là hy vọng sau podcast hôm nay thì cái suy nghĩ là cứ phải to với dài nó sẽ được đính chính lại ở trong suy nghĩ, trong quan điểm của mỗi người. Vâng ạ, rất cảm ơn bác sĩ Lê và chị Dolly vì buổi tư vấn và trò chuyện ngày hôm nay. Xin Lê cũng mong là qua chương trình ngày hôm nay thì quý vị khán giả chúng ta, đặc biệt là các anh nhà mình, đã có thể tự tin với cho mình cái câu trả lời cho câu hỏi rằng là có phải cậu bé càng dài thì nữ giới càng thích ạ?